Xin chào các bạn. Đài Loan là một trong những nơi hiếm hoi trên thế giới mà bạn có thể thấy sự giao thoa kỳ lạ giữa hiện đại và truyền thống chỉ trong vài mét vuông đường phố. Dù diện tích không lớn, hòn đảo này lại sở hữu mạng lưới đường cao tốc dày đặc, những khu chợ đêm nhộn nhịp suốt đêm và nền văn hóa ẩm thực đường phố được xếp vào hàng phong phú bậc nhất châu Á. Ít ai ngờ rằng Đài Loan từng là thuộc địa của nhiều cường quốc khác nhau, từ Tây Ban Nha, Hà Lan cho tới Nhật Bản đã để lại dấu ấn rõ nét trong kiến trúc, ẩm thực và cả lối sống của người dân nơi đây. Đây cũng là một trong những trung tâm sản xuất chip bán dẫn quan trọng nhất thế giới, nơi cung cấp bộ não cho hàng tỷ thiết bị điện tử đang được sử dụng mỗi ngày. Chính sự pha trộn giữa lịch sử nhiều tầng lớp, công nghệ tối tân và đời sống đường phố sôi động đã tạo nên một trong những vùng đất đặc biệt nhất châu Á. Vậy Đài Loan còn ẩn chứa điều gì thú vị? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về hòn đảo này nha! Đài Loan có lịch riêng. Tại Đài Loan, loại lịch được sử dụng phổ biến trong các văn bản hành chính và đời sống hàng ngày bên cạnh lịch dương là lịch Trung Hoa Dân Quốc, một hệ thống thời gian mang đậm dấu ấn chính trị. Đặc điểm của nó là năm không được tính từ năm 1912, thời điểm nước Trung Hoa Dân Quốc được thành lập sau khi triều đại nhà Thanh sụp đổ. Vì vậy, khi quy đổi sang lịch quốc tế, chỉ cần lấy năm dương lịch trừ đi 1911. Ví dụ năm 2023 tương đương với năm Dân Quốc 112 và năm 2025 là năm Dân Quốc 114. Điều thú vị là loại lịch này được sử dụng rộng rãi trong thực tế. Từ hóa đơn, hợp đồng lao động, biên lai ngân hàng, giấy tờ bảo hiểm cho đến đơn xin nghỉ việc, sinh viên và người đi làm tại Đài Loan vẫn quen thuộc với cách ghi năm theo lịch Dân Quốc. Trên nhiều giấy phép lái xe, thẻ căn cước và tài liệu hành chính, phần năm thường được in mặc định theo hệ thống này, khiến không ít du khách nước ngoài bối rối khi lần đầu tiên nhìn thấy con số 112 hay là 113 trên giấy tờ. Một điểm gây nhầm lẫn khác là cách người Đài Loan nói về thời gian theo thập niên. Khi họ nói những năm 70, điều đó có thể ám chỉ thập niên 1970 theo lịch quốc tế, nhưng cũng có thể là những năm 70 theo lịch Dân Quốc, tức là khoảng từ 1981 đến 1989 theo dương lịch. Việc hiểu sai mốc thời gian này đôi khi có thể dẫn đến nhầm lẫn trong nghiên cứu lịch sử, báo chí hoặc khi đọc tài liệu cũ. Tuy nhiên, lịch Trung Hoa Dân Quốc không chỉ là công cụ ghi thời gian mà còn là vấn đề chính trị. Cụ thể, phe lục muốn loại bỏ để tách khỏi mối liên hệ với đại lục và nhấn mạnh bản sắc của Đài Loan, trong khi phe lam xem đây là một phần ký ức lịch sử nên cần gìn giữ. Bên cạnh lịch Dân Quốc, người Đài Loan còn duy trì lịch âm truyền thống để xác định ngày tháng của nhiều lễ hội quan trọng. Các dịp đặc biệt như là Tết Nguyên đán, Tết Trung thu hay là Tết Đoan Ngọ đều được tổ chức dựa trên lịch âm. Một số gia đình, đặc biệt là thế hệ lớn tuổi, còn tổ chức sinh nhật theo ngày âm lịch vì họ tin rằng điều này mang ý nghĩa tâm linh và gắn bó với truyền thống tổ tiên. Nơi an toàn bậc nhất thế giới. Theo bảng xếp hạng năm 2025 của Numbeo, một nền tảng thống kê toàn cầu về chất lượng đời sống, Đài Loan đứng thứ tư thế giới với mức độ an toàn, chỉ xếp sau UAE, Andorra và Qatar. Riêng Đài Bắc được xếp hạng thành phố an toàn thứ 7 toàn cầu, vượt qua nhiều đô thị lớn ở châu Âu và Bắc Mỹ. Điều khiến cho nhiều du khách ngạc nhiên là cảm giác an tâm khi di chuyển vào ban đêm. Các khu phố vẫn đông người, cửa hàng tiện lợi mở cửa 24/7, hệ thống tàu điện ngầm hoạt động ổn định và hiếm khi xảy ra các vụ trộm cắp hay là bạo lực. Tỷ lệ tội phạm nghiêm trọng như là cướp giật, tấn công hay là xả súng ở Đài Loan nằm trong nhóm thấp nhất thế giới, phần lớn nhờ vào lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh và mạng lưới camera giám sát được triển khai rộng khắp đô thị. Bên cạnh yếu tố kỹ thuật, văn hóa xã hội cũng đóng vai trò quan trọng khi người dân có thói quen tuân thủ luật lệ, tôn trọng không gian chung và sẵn sàng hỗ trợ người lạ khi gặp khó khăn, tạo nên một môi trường sống thân thiện và ổn định. Ở các thành phố lớn, trẻ em có thể tự đi học bằng phương tiện công cộng, người già có thể đi bộ buổi tối mà không quá lo lắng, còn du khách có thể ngạc nhiên khi thấy người dân để quên đồ mà vẫn có thể tìm lại sau đó. Ngoài ra, các khu vực công cộng như là công viên, ga tàu, bến xe và trung tâm thương mại đều được chiếu sáng tốt và có nhân viên an ninh túc trực. Chính sự kết hợp giữa kỷ luật xã hội, công nghệ giám sát, hệ thống pháp lý chặt chẽ cùng với văn hóa tôn trọng lẫn nhau đã biến Đài Loan trở thành một điểm sáng về an toàn, không chỉ tại châu Á mà còn trên toàn thế giới. Mức độ an toàn cao không chỉ mang ý nghĩa xã hội mà còn tạo lợi thế lớn về kinh tế và thu hút được nguồn nhân lực chất lượng cao. Nhiều chuyên gia, kỹ sư và du học sinh quốc tế đã lựa chọn sinh sống lâu dài tại đây nhờ vào môi trường ổn định và ít rủi ro, giúp cho họ tập trung vào nghiên cứu và sáng tạo. Yếu tố này cũng khiến các tập đoàn công nghệ yên tâm đặt trung tâm nghiên cứu cũng như là văn phòng khu vực tại đây.
Đồng thời thì an ninh tốt còn thúc đẩy du lịch, giúp du khách thoải mái khám phá chợ đêm và dạo phố khuya, biến Đài Loan trở thành điểm đến hấp dẫn. Văn hóa trầu cau quyến rũ. Tại Đài Loan, nhai trầu cau là một tập quán xã hội vừa quen thuộc vừa gây nhiều tranh cãi. Khoảng 7% dân số được xem là nghiện nhai cau, và thói quen này chủ yếu phổ biến trong nhóm tài xế taxi, lái xe đường dài hay là công nhân lao động chân tay, những người cần giữ đầu óc tỉnh táo khi làm việc liên tục nhiều giờ. Hạt cau ở Đài Loan được gói trong lá trầu, kèm theo vôi tôi làm từ vỏ sò nung, giúp tăng khả năng hấp thụ hoạt chất kích thích. Khi nhai thì hỗn hợp này tạo ra lượng nước bọt màu đỏ tươi, khiến cho người nhai thường xuyên phải nhổ ra, đồng thời làm răng bị nhuộm đỏ và ố màu theo thời gian. Vì tạo cảm giác tỉnh táo nhanh và mạnh, nó thường được gọi một cách không chính thức là kẹo cao su Đài Loan. Một tập tục thú vị gắn liền với thói quen này là hình ảnh tân lang Tây Thi. Trên khắp các tuyến đường lớn, gần các khu công nghiệp hoặc là bến xe, người ta có thể bắt gặp những quầy bán trầu cau làm bằng kính trong suốt được thắp sáng bằng đèn neon đủ màu để thu hút sự chú ý từ xa. Bên trong quầy kính nhỏ hẹp này thường là những cô gái trẻ ăn mặc gợi cảm, trang điểm đậm, đứng bán hàng và mời chào khách lái xe dừng lại mua nhanh. Mục đích của hình thức ấy là tạo hiệu ứng thị giác mạnh, khiến tài xế đang mệt mỏi hoặc là buồn ngủ dễ bị thu hút và dừng xe. Thuật ngữ tân lang Tây Thi mang ý nghĩa ví những người bán hàng này như mỹ nhân nước Việt thời Xuân Thu, nhấn mạnh yếu tố nhan sắc và sức hút trong hoạt động buôn bán. Tuy nhiên thì hiện tượng này từng gây tranh cãi lớn trong xã hội Đài Loan. Nhiều ý kiến cho rằng hình thức ăn mặc hở hang ở nơi công cộng là phản cảm và có nguy cơ thương mại hóa hình ảnh phụ nữ. Trước áp lực dư luận, chính phủ Đài Loan đã siết chặt quy định về trang phục, quảng cáo cũng như vị trí đặt quầy, đồng thời tăng cường tuyên truyền hạn chế nhai trầu cau do nguy cơ ung thư khoang miệng và các bệnh răng miệng. Dù bị kiểm soát chặt hơn, những hình ảnh cô gái tân lang Tây Thi vẫn được xem như một biểu tượng văn hóa độc đáo, phản ánh một nét rất riêng của đời sống xã hội Đài Loan. Trung Quốc hơn cả đại lục. Ít người biết rằng, Đài Loan hiện đang nắm giữ bộ sưu tập nghệ thuật Trung Quốc lớn nhất thế giới. Vì vậy mà theo nhiều học giả, hòn đảo này đôi khi còn mang dáng dấp Trung Hoa cổ điển rõ nét hơn cả đại lục ngày nay. Câu chuyện bắt đầu vào cuối thập niên 1940 khi chính quyền Quốc dân Đảng do Tưởng Giới Thạch lãnh đạo rút chạy sang Đài Loan sau khi thua cuộc nội chiến. Cùng với quân đội và bộ máy chính quyền, họ đã mang theo hàng trăm nghìn bảo vật hoàng gia, vốn được cất giữ trong bảo tàng Cố Cung ở khu Tử Cấm Thành của Bắc Kinh. Đây không phải là những vật phẩm thông thường mà là các tuyệt tác kéo dài qua nhiều triều đại, từ đồ đồng thời Thương Chu, đồ ngọc thời Hán, thư họa đời Đường, Tống, cho đến các đồ sứ tinh xảo của nhà Minh và nhà Thanh. Tất cả đều là các vật phẩm có giá trị cao nhất. Ngày nay, những bảo vật này được lưu giữ tại Bảo tàng Cố Cung Quốc gia ở thành phố Đài Bắc, nơi đang bảo quản trên 700.000 hiện vật, một con số vượt xa nhiều bảo tàng lớn trên thế giới. Đến năm 2015, Đài Loan tiếp tục mở thêm chi nhánh phía Nam tại huyện Giang Nghĩa nhằm mở rộng không gian trưng bày và đưa di sản này đến gần hơn với công chúng. Điều làm cho câu chuyện này trở nên đặc biệt là đại lục đã trải qua các chiến dịch như là cách mạng văn hóa, khiến hàng loạt các cổ vật, đền chùa và tác phẩm truyền thống bị phá hủy, thì Đài Loan lại trở thành nơi bảo tồn nguyên vẹn nhất tinh hoa văn hóa Trung Hoa cổ đại. Nhiều nhà nghiên cứu nhận định rằng, nếu muốn nhìn thấy Trung Hoa của các triều đại cổ, người ta đôi khi phải đến Đài Loan chứ không phải là Bắc Kinh hay là Thượng Hải. Vì vậy nên nơi đây được xem như kho lưu trữ ký ức của nền văn minh Trung Hoa kéo dài hàng nghìn năm. Nói cách khác, khi đại lục cố gắng truyền bá văn hóa, thậm chí còn thành lập hàng loạt các viện khổng tử trên khắp thế giới, thì bản thân họ lại không mấy tin tưởng vào những gì mình đang nói. Trái lại thì hòn đảo nhỏ Đài Loan mới là bên đang thực sự lưu giữ phần tinh túy nhất của di sản Trung Hoa truyền thống. Tòa nhà chọc trời xanh nhất. Đài Bắc 101 được khởi công từ năm 1999 và hoàn thành vào năm 2004 với chi phí 1,9 tỷ đô la. Nó được xây dựng trong bối cảnh Đài Loan muốn khẳng định vị thế công nghệ và kinh tế trên bản đồ thế giới. Đây là kết quả của hàng nghìn kỹ sư, kiến trúc sư và công nhân được thiết kế để vừa đạt chiều cao kỷ lục, vừa chịu được động đất và bão mạnh. Mặc dù không còn là tòa nhà cao nhất thế giới sau năm 2009, Đài Bắc 101 vẫn được xem là một trong những công trình biểu tượng ấn tượng nhất của Đài Loan, đặc biệt ở danh hiệu tòa nhà xanh cao nhất thế giới trong nhiều năm liền. Điều đáng nói là chữ xanh ở đây không phải nói về màu sắc bên ngoài mà nói về khả năng vận hành thân thiện với môi trường. Hình dáng của tòa tháp được mô phỏng theo thân cây tre, biểu tượng cho sức sống và sự bền bỉ trong văn hóa Á Đông. Nhờ hệ thống tiết kiệm năng lượng hiện đại,
khả năng tái sử dụng nước và tối ưu hóa điều hòa không khí, tòa nhà đã được chứng nhận LEED, tổ chức cấp nhãn công trình xanh có uy tín toàn cầu. Một trong những kỷ lục kỹ thuật ấn tượng nhất của nó là thang máy siêu tốc, từng thuộc top nhanh nhất thế giới với tốc độ lên tới 61 km/h, đưa du khách từ tầng trệt lên đài quan sát chỉ trong vòng vài chục giây. Tuy nhiên thì trái tim thực sự của công trình lại nằm ở bộ giảm chấn khổng lồ, một quả cầu thép nặng gần 600 tấn được treo ở giữa thân tòa nhà. Hệ thống này có nhiệm vụ cân bằng dao động, giúp tòa nhà đứng vững trước gió bão mạnh và các trận động đất, biến Đài Bắc 101 trở thành một trong những công trình chống động đất hiện đại nhất trên thế giới. Trước đó thì nơi đây đã từng có cửa hàng Starbucks cao nhất thế giới nhưng đã phải đóng cửa do lượng khách sụt giảm trong thời kỳ Covid-19. Hiện nay thì trong tòa nhà đã xuất hiện những quán cà phê và không gian trải nghiệm ở độ cao còn ấn tượng hơn. Du khách đến đây không chỉ để chụp ảnh mà còn để mua sắm tại các trung tâm thương mại sang trọng dưới chân tòa tháp, hoặc là lên đài quan sát tầng 89 để chiêm ngưỡng toàn cảnh thành phố. Đặc biệt thì du khách có thể tham gia trải nghiệm Skyline 460, bước ra khu vực tầng cao nhất để đứng giữa không trung trên tầng 101, một trong những trải nghiệm thót tim nhất châu Á. Vùng đất của cầu vồng. Ngày 30 tháng 11 năm 2018 đã trở thành một cột mốc đặc biệt trong lịch sử khí tượng khi các nhà khoa học tại Đại học Văn hóa Trung Quốc đã ghi nhận cầu vồng tồn tại lâu nhất từng được quan sát. Hiện tượng hiếm có này kéo dài liên tục 8 giờ 58 phút, một khoảng thời gian gần như không tưởng đối với một sự kiện quang học vốn thường chỉ tồn tại trong vài phút. Sự kiện xảy ra tại khuôn viên trường nằm trên sườn núi Dương Minh Sơn thuộc Đài Bắc, nơi có địa hình cao, tầm nhìn rộng và điều kiện thời tiết đặc biệt phù hợp cho sự hình thành cầu vồng. Điều khiến cho hiện tượng này càng trở nên ấn tượng hơn là việc có tới 4 cầu vồng xuất hiện cùng một lúc. Không chỉ có cầu vồng chính quen thuộc với 7 màu mà còn có các cầu vồng phụ, bao gồm cả hiện tượng cầu vồng đôi và cầu vồng bội, xếp chồng lên nhau tạo thành một khung cảnh hiếm gặp. Thực tế thì Dương Minh Sơn từ lâu đã nổi tiếng với khí hậu đa dạng, độ ẩm cao và những luồng gió mạnh, giúp nơi đây trở thành một trong những nơi quan sát hiện tượng quang học tự nhiên lý tưởng nhất tại Đài Loan. Mặt khác thì khuôn viên của trường đại học được thiết kế theo dạng bậc thang trên sườn núi, cho phép các nhà khoa học và sinh viên quan sát bầu trời ở nhiều góc độ khác nhau mà không bị che khuất tầm nhìn. Nhờ đó thì họ có thể theo dõi toàn bộ quá trình hình thành, biến đổi và suy yếu của cầu vồng theo thời gian thực. Bên cạnh hiện tượng quang học, vườn quốc gia Dương Minh Sơn còn nổi tiếng là lá phổi xanh. Khu vực này được bao phủ bởi rừng núi, đồng cỏ, núi cao và hệ thống suối nước nóng tự nhiên do hoạt động núi lửa cổ đại để lại. Vào mùa xuân thì nơi đây trở thành điểm ngắm hoa anh đào nổi tiếng, còn mùa đông thường xuất hiện sương mù dày đặc, tạo nên khung cảnh huyền ảo. Ngoài cảnh quan thì công viên còn nổi bật với các miệng phun hơi lưu huỳnh, bùn khoáng và hệ sinh thái phong phú, thu hút đông đảo du khách. Văn hóa đi xe máy. Vào tháng 6 năm 2025, Đài Loan có 14.662.000 xe máy, tương đương với 62,7 xe cho mỗi 100 người. Từ lâu thì văn hóa xe máy đã là một phần không thể tách rời trong đời sống đô thị và bản sắc xã hội của hòn đảo này. Trên khắp các thành phố như là Đài Bắc, Đài Trung hay là Cao Hùng, hình ảnh của những dòng xe tay ga nối đuôi nhau ở các ngã tư đã trở thành khung cảnh quen thuộc mỗi ngày. Với mật độ cao, xe máy không chỉ là phương tiện di chuyển mà còn là biểu tượng của sự linh hoạt, tiện lợi và nhịp sống nhanh của xã hội hiện đại. Người dân sử dụng xe máy để đi làm, đi học, giao hàng, mua sắm, thậm chí là đưa con đi học từ khi còn rất nhỏ. Thiết kế đô thị ưu tiên làn xe máy riêng, bãi đỗ rộng khắp và hạ tầng phù hợp khiến loại phương tiện này càng trở nên phổ biến. Hơn nữa thì giá xe lại tương đối rẻ so với ô tô, trong khi chi phí xăng, bảo dưỡng và thuế thì ở mức thấp, phù hợp với thu nhập của số đông. Quan trọng hơn thì Đài Loan là nơi có mật độ dân cư rất cao, đường phố có nhiều khu vực nhỏ hẹp, nhất là trong các khu chợ, khu dân cư cũ và trung tâm thành phố. Xe máy trở thành giải pháp lý tưởng vì dễ luồn lách để tìm chỗ đỗ và không cần diện tích sử dụng lớn. Ngoài ra thì hệ thống giao thông công cộng dù rất phát triển nhưng vẫn kết hợp hoàn hảo với xe máy, giúp cho người dân đi được chặng cuối từ ga tàu điện về nhà một cách nhanh chóng và thuận tiện. Điều thú vị là dù số lượng xe máy cực lớn, Đài Loan lại hiếm khi rơi vào tình trạng tắc đường nghiêm trọng. Nguyên nhân chính nằm ở quy hoạch giao thông thông minh, với nhiều tuyến đường có làn riêng cho xe máy, vạch chờ xe máy phía trước ô tô tại đèn đỏ và khu vực rẽ phải độc lập. Ý thức của người tham gia giao thông cũng rất cao, tuân thủ đèn tín hiệu và xếp hàng trật tự. Cảnh tượng hàng trăm xe máy dồn lại trước vạch dừng rồi đồng loạt tăng tốc khi đèn xanh đã trở thành đặc sản giao thông của Đài Loan, qua đó thể hiện rõ nét văn hóa kỷ luật và tính tổ chức cao của xã hội nơi đây.
Nhà sản xuất xe đạp. Đài Loan từ lâu đã được xem là một trong những cường quốc xe đạp của thế giới, nơi việc đạp xe không chỉ là phương tiện di chuyển mà còn là một phần quan trọng của bản sắc văn hóa. Hai trong số những hãng sản xuất xe đạp lớn nhất toàn cầu là Giant và Merida đều ra đời tại Đài Loan và thật trùng hợp khi cả hai cùng được thành lập vào năm 1972. Mỗi năm thì hai ông lớn này sản xuất hơn 8 triệu chiếc xe đạp, trong đó riêng xe Giant đạt khoảng 6,6 triệu chiếc, nhiều hơn bất kỳ nhà sản xuất xe đạp nào khác trên toàn thế giới. Ngoài hai tên tuổi hàng đầu, Đài Loan còn là nơi đặt trụ sở của nhiều hãng linh kiện quan trọng như là SRAM của Mỹ và Shimano của Nhật Bản. Cả hai đều có một phần chuỗi cung ứng đặt tại hòn đảo này. Một điểm đặc biệt là các nhà sản xuất Đài Loan còn đi đầu trong công nghệ khung carbon, giúp xe nhẹ hơn nhưng vẫn đảm bảo độ cứng và độ bền. Nhiều mẫu xe đạp chuyên nghiệp thi đấu tại Tour de France thực tế được thiết kế hoặc là sản xuất tại hòn đảo này, dù mang logo của các thương hiệu châu Âu hoặc là Mỹ. Không chỉ mạnh về sản xuất, nơi đây còn sở hữu một văn hóa đạp xe cực kỳ phát triển. Hệ thống đạp xe chia sẻ U-Bike phủ sóng khắp các đô thị lớn, giúp cho người dân dễ dàng thuê xe ở khắp mọi góc phố với chi phí rẻ. Đạp xe đã trở thành một hoạt động thường ngày, từ việc đi làm, đi học cho đến tập thể dục buổi sáng. Làn đường riêng cho xe đạp, hệ thống bãi đậu tiện lợi và ý thức giao thông cao khiến cho xe đạp trở thành phương tiện hiệu quả và an toàn. Đặc biệt tại Đài Loan còn tồn tại một nghi lễ trưởng thành rất độc đáo, đó là đạp xe vòng quanh đảo hay còn gọi là hoàn đảo. Hành trình này kéo dài gần 1.000 km và được nhiều người trẻ coi là một cột mốc quan trọng trong đời. Thậm chí, Lưu Kim Tiêu, người sáng lập Giant cũng từng hoàn thành hành trình này ở tuổi 73, trở thành biểu tượng cho tinh thần bền bỉ của cộng đồng đạp xe. Nhờ sự kết hợp giữa nền công nghiệp hàng đầu thế giới và một văn hóa ăn sâu vào đời sống, Đài Loan được mệnh danh là công xưởng xe đạp của thế giới và là một trong những nơi lý tưởng nhất để di chuyển bằng xe hai bánh. Trẻ em chăm chỉ nhất thế giới. Học sinh Đài Loan dành nhiều giờ ở trường hơn bất kỳ học sinh nào khác trên thế giới, với trung bình 9,5 giờ mỗi ngày, từ 7 giờ 30 phút sáng cho đến 5 giờ chiều. Và con số này vẫn chưa tính đến nhiều giờ học thêm ở các lớp luyện thi, lớp học phụ đạo hoặc là những lớp học khác. Trong xã hội Đài Loan, giáo dục được xem là con đường quan trọng nhất để thay đổi cuộc sống, nhất là trong bối cảnh tài nguyên thiên nhiên hạn chế, còn nền kinh tế phụ thuộc vào nhiều tri thức và công nghệ. Nhiều gia đình sẵn sàng đầu tư phần lớn thu nhập cho con cái đi học thêm, luyện thi và tham gia các lớp ôn luyện sau giờ học chính khóa. Văn hóa thi cử ăn sâu vào đời sống với các kỳ thi quan trọng quyết định việc vào trường trung học và đại học, khiến học sinh phải cạnh tranh gay gắt ngay từ nhỏ. Nguyên nhân chính bắt nguồn từ việc truyền thống nho giáo coi trọng thứ bậc, danh tiếng học thuật và sự hiếu học. Cùng với đó là thị trường lao động tại Đài Loan rất cạnh tranh, những công việc lương cao, đặc biệt trong các ngành công nghệ bán dẫn và tài chính thường chỉ dành cho sinh viên tốt nghiệp từ các trường top đầu. Điều này khiến cho nhiều học sinh bị đặt trong một trường đua thành tích kéo dài suốt nhiều năm. Mặt tích cực của hệ thống này là Đài Loan tạo ra một lực lượng lao động có trình độ cao, kỷ luật tốt và khả năng chịu áp lực mạnh. Qua đó thì duy trì được vị thế hàng đầu trong các ngành công nghệ cao, đặc biệt là bán dẫn, điện tử và sản xuất chính xác. Tuy nhiên thì mặt trái cũng rất rõ ràng, áp lực kéo dài gây ra tình trạng stress, lo âu và trầm cảm ở một bộ phận không nhỏ học sinh. Thời gian dành cho vui chơi, thể thao hay là sáng tạo cá nhân bị hạn chế. Một số em cảm thấy mất động lực, kiệt sức tinh thần hoặc là lệ thuộc quá nhiều vào điểm số, thay vì phát triển toàn diện kỹ năng sống. Trong những năm gần đây, xã hội Đài Loan đã bắt đầu thảo luận mạnh mẽ hơn về việc giảm tải chương trình học và chú trọng sức khỏe tâm lý cho học sinh, nhưng áp lực thi cử vẫn là một phần rất đặc trưng của nền giáo dục nơi đây. Bầu trời rực sáng giữa đêm. Lễ hội thả đèn trời ở Đài Loan là một trong những sự kiện văn hóa tâm linh nổi bật nhất châu Á, thu hút hàng trăm nghìn du khách mỗi năm. Hoạt động này gắn liền với truyền thống cầu phúc, xua đuổi điều xui rủi và gửi ước nguyện lên trời cao. Khác với nhiều quốc gia khác, lễ hội tại Đài Loan phát triển thành một sự kiện mang tầm quốc tế, được tổ chức quy mô lớn, kết hợp giữa tín ngưỡng dân gian và du lịch hiện đại. Trung tâm của lễ hội là quận Bình Khê ở thành phố Tân Bắc. Vào dịp Tết Nguyên Tiêu, tức là ngày 15 tháng Giêng âm lịch, hàng nghìn chiếc đèn lồng giấy được viết đầy những lời chúc về sức khỏe, tình duyên, thi cử và công việc. Khi đồng loạt được thả lên bầu trời đêm, chúng tạo thành một dòng sông ánh sáng rực rỡ, trở thành hình ảnh biểu tượng của mùa xuân tại Đài Loan. Tục lệ này có nguồn gốc từ thế kỷ 19, khi dân cư vùng núi từng dùng đèn lồng bay để báo hiệu an toàn sau các cuộc xung đột với thổ phỉ. Về sau thì ý nghĩa thực tế dần chuyển thành ý nghĩa tâm linh,
gắn với niềm tin rằng ánh lửa và khói sẽ giúp xua đuổi tà ma và bệnh tật, đồng thời đèn trời sẽ mang theo lời cầu nguyện của con người lên các vị thần linh. Ngày nay thì mỗi chiếc đèn thường có 4 mặt, tượng trưng cho 4 phương trời và từng màu sắc mang một ý nghĩa riêng như là đỏ cho may mắn, vàng cho tài lộc, xanh cho sức khỏe. Hình trang trí thường tương ứng với các cung hoàng đạo trong chiêm tinh học Trung Quốc. Chúng có thể mô tả nhân vật lịch sử, chim chóc hoặc là chủ đề được xác định mỗi năm. Tuy nhiên thì lễ hội này cũng phải đối mặt với nhiều tranh cãi về vấn đề rác thải và nguy cơ hỏa hoạn. Các mảnh đèn sau khi tán lửa có thể rơi xuống rừng núi hoặc là các ruộng đồng, gây thiệt hại nghiêm trọng cho môi trường tự nhiên và động vật hoang dã. Vì vậy thì chính quyền địa phương đã yêu cầu sử dụng vật liệu dễ phân hủy và tăng cường đội thu gom, cũng như phát triển các phiên bản đèn trời điện tử để giảm thiểu rủi ro. Dù vậy thì lễ hội thả đèn trời vẫn được xem là một trong những trải nghiệm mang tính chất biểu tượng nhất của Đài Loan, kết hợp giữa tín ngưỡng cổ xưa và tinh thần lễ hội hiện đại. Lễ hội pháo hoa tổ ong. Lễ hội pháo hoa tổ ong Diêm Thủy là một trong những sự kiện mừng Tết Nguyên Tiêu độc đáo và điên rồ nhất của Đài Loan, nổi tiếng đến mức nhiều du khách mô tả nó như một trong những trải nghiệm liều lĩnh nhất trên thế giới. Lễ hội diễn ra tại quận Diêm Thủy thuộc thành phố Đài Nam, nơi mà truyền thống bắn pháo hoa theo dạng tổ ong đã tồn tại hơn một thế kỷ. Tên gọi tổ ong xuất phát từ cấu trúc những dàn pháo dài, nhiều tầng với hàng chục nghìn quả pháo được gắn sát nhau. Khi khai hỏa sẽ cùng phóng ra theo mọi hướng giống như đàn ong vỡ tổ. Sức nóng, ánh sáng và tiếng nổ tạo nên một cảnh tượng vừa hùng tráng vừa đầy thử thách. Nguồn gốc của lễ hội bắt đầu từ cuối thế kỷ 19, thời điểm địa phương bị dịch tả hoành hành. Người dân tổ chức rước quan thành đế quân cũng như đốt pháo cỡ lớn để đuổi tà và cầu bình an. Truyền thống ấy dần phát triển thành nghi lễ pháo hoa dữ dội như ngày nay. Mỗi năm thì hàng chục nghìn người đổ về Diêm Thủy, chuẩn bị áo khoác dày, găng tay, khăn trùm mặt và cả mũ bảo hiểm mô tô để sống sót trước cơn mưa pháo hoa bay xối xả. Nhiều du khách thậm chí coi đây là thử thách can đảm vì mỗi lần dàn pháo nổ là một đạn lửa phóng ra bốn phía, có thể lao thẳng vào đám đông. Điểm đặc biệt của lễ hội là tính tương tác mạnh khi người xem không chỉ đứng nhìn mà còn thật sự tham gia vào vòng xoáy pháo nổ. Khi các dàn tổ ong đồng loạt khai hỏa, cả thị trấn sáng rực trong tiếng nổ chát chúa. Người dân tin rằng bị pháo bắn trúng sẽ mang lại may mắn cho cả năm mới, dù biết rất đau rát và nguy hiểm nhẹ thì họ vẫn vui vẻ đón nhận. Chính không khí vừa linh thiêng vừa cuồng nhiệt ấy đã biến Diêm Thủy trở thành một trong những lễ hội pháo hoa nổi tiếng nhất châu Á. Dù vấp phải không ít lo ngại về rủi ro mất kiểm soát trong thời điểm cao trào, nhưng sự kiện này vẫn là biểu tượng cho tín ngưỡng tâm linh và tinh thần liều lĩnh của Đài Loan. Hơn nữa thì do lễ hội thả đèn trời và lễ hội bắn pháo hoa tổ chức cùng ngày 15 tháng Giêng nên mới có câu quen thuộc là Nam phong pháo, Bắc thiên đăng. Cực kỳ yêu thích mẫu quốc. Trong quá khứ, Nhật Bản từng biến Đài Loan trở thành thuộc địa nhưng cũng giúp cho hòn đảo này phát triển. Đến thời kỳ hiện đại, do cả hai đều phải đối đầu với đại lục nên đã tạo ra một mối quan hệ cộng sinh và ngày càng trở nên bền chặt qua thời gian. Theo một cuộc khảo sát vào năm 2025, có tới 74,5% người dân Nhật Bản cho biết họ cảm thấy gần gũi với Đài Loan, 63,6% nói rằng họ tin tưởng Đài Loan và 68,5% tin rằng quan hệ Nhật-Đài hiện đang ở mức tốt. Nhưng đây không phải là mối quan hệ đơn phương khi cũng có hơn 75% người Đài Loan trả lời rằng họ xem Nhật Bản là quốc gia yêu thích nhất, vượt xa Hàn Quốc với 4% hay là Mỹ 3%. Chưa dừng lại ở mức cảm xúc, con số thực tế về du lịch giữa cả hai bên cũng phản ánh sự yêu mến lẫn nhau một cách rõ nét. Trong năm 2024, Nhật Bản là nguồn khách quốc tế lớn nhất đến Đài Loan với 1.320.000 lượt, chiếm 16,8% trong tổng số lượng khách. Ngược lại thì người Đài Loan cũng đổ xô sang Nhật Bản vào năm 2024 là 6.006.000 lượt, nhiều hơn bất kỳ điểm đến nào khác và chiếm 35,6% trong tổng số lượt xuất ngoại. Tình cảm này còn thể hiện rõ khi đối mặt với thiên tai, điển hình là thảm họa động đất và sóng thần Tohoku vào năm 2011. Đài Loan đã quyên góp và giúp đỡ Nhật Bản tổng cộng 240 triệu đô la. Con số này vượt xa tất cả các nước khác và nguồn tiền không chỉ đến từ chính phủ mà còn từ cả các tổ chức, doanh nghiệp cũng như cá nhân. Bên cạnh hỗ trợ tài chính, Đài Loan còn cử đội cứu trợ, gửi hàng cứu trợ và nhu yếu phẩm. Tình cảm gắn bó càng được thể hiện trong thời gian gần đây khi Thủ tướng Takaichi Sane cảnh báo rằng Nhật Bản có thể thực hiện hành động quân sự nếu như Đài Loan bị tấn công. Dù Trung Quốc phản ứng rất dữ dội, nhưng mối quan hệ Nhật-Đài khó mà lung lay.
Trên đây là những sự thật thú vị về Đài Loan. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.